Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So, in this video, I'll be doing the test practice, which is the last part of Unit 17, Talking Business. And the book name is, what's it called? Cambridge Vocabulary for IELTS with Answers by Pauline Cullen. Ở video này mình sẽ làm cái phần test practice, tức là cái phần cuối cùng của cái bài số 17, Talking Business, nói về câu chuyện á. Của cuốn sách là Cambridge Vocabulary for IELTS, tức là từ vựng cơ bản cho IELTS, bởi tác giả là cô Pauline Cullen. Okay, so basically, here we have a general training writing test 1, and also we have an academic writing test 2. Chúng ta có cái bài viết thư General Training Test 1 ở đây, và cái bài mà biện luận xã hội Academic Writing Test 2 như thế này. So basically, I need to remind you that General Training IELTS, basically Test 1 is writing a letter. But for Academic Writing Test 1, it's can be anything from like, chart, bar chart, column chart, graph, any kind of graph, process. It can be like describe something, So it's a bit different in the Test 1. But Test 2 is essentially the same. Thì IELTS mà Academic á, với lại cái General thì Test 2 nó y chang nhau. Nhưng mà cái General Test 1 á, Writing thì nó sẽ viết thư. Còn cái Test 1 mà của cái Academic á, thì nó sẽ là một trong những cái ví dụ như process nè, biểu đồ tròn, biểu đồ, các loại biểu đồ nè. Something like that. Okay, so when you reach this point, when you watch this video already, basically, we will try to analyze the sample answers, analyze the question and the sample answer, and maybe try to write some outline, like ideas how to deal with them. Okay, I do not ask you to write the whole essay right now because you are still in the period of trying to absorb the knowledge. Ở cái giai đoạn này, khi các bạn học đến bài 17 rồi á, thì là chưa có nên viết đâu. Chỉ nên là học cái ý của cái văn mẫu đằng sau sách, xong rồi phân tích đề các thứ, xong rồi có thể test 2 là viết cái dàn bài ra, tập cách viết dàn bài chẳng hạn. Nhưng mà đừng có nên là nhào vào viết luôn cả bài liền bây giờ nha các bạn. Tại vì các bạn vẫn đang ở cái giai đoạn mà hấp thụ kiến thức từ vựng và văn phạm các thứ. Basically, you still need to practice on your grammar and your vocabulary. So I would only advise people to finish this book, finish the grammar book and also the basic vocab book before they attempt to try to write, okay? Mình vẫn luôn khuyên mọi người là nên làm xong cái cuốn grammar và cái cuốn vocab cơ bản rồi hẳn viết gì thì viết. Okay? Now, so first, writing is a general training writing test 1. There's a test tip here. Make sure that you address each of the bullet points. Các bạn phải đảm bảo rằng các bạn nhắc đến tất cả các cái điểm mà người ta yêu cầu như thế này. Use your own words instead of copying from the question paper. Không được sao chép y chang những cái từ trong cái câu hỏi nha mấy bạn, phải dùng những từ ngữ của riêng mình. When you have finished, check your spelling and make sure you have written at least 150 words. Khi các bạn đã viết xong cái lá thư thì phải đảm bảo là sao mình không có viết sai chính tả, check your spelling này. Và đảm bảo là các bạn đã viết ít nhất được 150 từ như là yêu cầu đề. So basically they ask you to write at least 150 words. You must write more than 150 words, okay? Các bạn bắt buộc phải viết hơn 150 nha. Study the information in Unit 25 before you begin. Trước khi các bạn bắt đầu thì các bạn phải học đến cái bài 25 xong hết đi đã rồi hẳn bắt đầu viết cái lá thư này. So before you begin to try to write a letter, you have to study all the way until Unit 25, okay? And then you begin to write, okay? You should spend about 20 minutes on this test. Có 20 phút cho bài này thôi. You work in a busy but poorly organized office and you are keen to be promoted. Your employer needs to find a new supervisor for your department. Bạn làm việc ở trong một cái văn phòng rất là bận rộn nhưng mà nó lại có sự sắp xếp rất là kém. Và bạn rất là mong muốn được thăng chức.
cái người tuyển dụng của bạn, cái người mà thuê mướn lao động, cái người thuê bạn cần phải tìm một cái người mà trưởng phòng, supervisor cho cái văn phòng, cho cái department của bạn, cho cái phòng của bạn. You have to write a letter to your employer. In the letter, các bạn phải viết một cái lá thư cho cái người thuê mình. Trong cái lá thư đó phải làm gì? First, you have to ask to be considered for this job. Các bạn phải yêu cầu là để được cân nhắc cho công việc này. Second, explain why you would be a suitable candidate. Các bạn phải giải thích tại sao bạn sẽ là một cái ứng viên phù hợp cho cái vị trí mới. Number 3, outline the current problems and the changes you would like to make. Các bạn phải đưa ra được, tóm lược ra được những vấn đề hiện tại và những sự thay đổi mà bạn muốn thi hành khi mà bạn có được cái chức này. Like the changes you would like to make once you are promoted. And of course, you should write at least 150 words. You do not need to write any addresses. Bạn không cần phải viết bất kỳ cái địa chỉ nào cả. Begin your letter as follows. Dear Mr. Smith or something like that. Các bạn nên bắt đầu cái lá thư như là sao nè? Dear Mr. Smith, dấu phẩy with a comma here. Okay, so basically this is the background here. Đây là cái phần đầu tiên này là cái ngữ cảnh nè. This is a background, the context. So you are working in a busy and poorly organized office and you want to be promoted. That is a background. Cái ngữ cảnh ở đây là mình muốn được thăng chức và mình đang làm việc trong một cái văn phòng bận rộn nhưng mà lại sắp xếp rất kém. And the second background is that your employer need to find a new supervisor. Cái ngữ cảnh thứ hai đó chính là cái người thuê mướn lao động cần phải tìm ra một cái người trưởng phòng mới, một người supervisor mới. So you have to write with that background in mind, okay? Các bạn phải viết với cái nội dung đó trong đầu nha. And you have to write all of these ideas, all the bullet points. You cannot miss out on any of these bullet points, okay? Bullet points. Các bạn bắt buộc phải ghi tất cả 3 cái điểm này và tuyệt đối không được bỏ qua một cái bullet point, một cái điểm nào trong đây nha. Okay. Now, I will analyze the sample answer. Bây giờ mình phân tích cái câu trả lời mẫu nè. This is a model answer. Dear Mr. Smith, it is now 3 years since I joined this company, and while I find my current position of administrative assistant very rewarding, I feel I'm ready to take on a more challenging role. I would therefore like to apply for the position of office supervisor. Thưa ông Smith, đã được 3 năm từ khi tôi tham gia công ty này, và trong khi tôi thấy cái vị trí hiện tại của tôi như là người trợ lý về quản trị, nó đem lại nhiều cái phần thưởng, đem lại nhiều cái điều lý thú. Tôi cảm thấy là tôi sẵn sàng để mà có thể chấp nhận, để tôi có thể đảm đương một cái vai trò mà mang tính thách thức nhiều hơn, một cái vai trò mà có nhiều trách nhiệm hơn. Tôi vì thế mong muốn được đăng ký, nộp đơn vào cái vị trí mà trưởng văn phòng, office supervisor. So basically, this is the reason why you want to be considered for this job. Đó, đây là cái lý do tại sao mà mình mong muốn là được cân nhắc cái công việc này nè. So this is the reason, you can see. They start with like how many years they have worked. Nó bắt đầu bằng bao nhiêu năm đã làm việc nè. Và người ta bắt đầu, and then basically they say that okay, my current job is very good. Và họ nói là công việc hiện tại rất tốt. And then they provide the writer provide what he or she feels. Sau đó người viết đưa ra là cái cảm giác của họ cảm thấy như thế nào và cái độ sẵn sàng của họ đối với công việc mới. And then the readiness of the writer for the new role. And then it leads to a result that they would like to apply for the position. Và nó dẫn đến một cái kết quả là họ muốn apply cho cái vị trí mới này. So you see, basically this is a cause and result, cause and effect, kind of like writing. A lead to B, lead to C, okay? A will lead to B and B will lead to C. Nó viết theo kiểu quan hệ nhân quả, cái A dẫn đến cái B dẫn đến cái C nè.
I have qualification in business management and I have over 10 years experience working in this industry. I have also recently taken a course in team leadership. During my time here, I have been responsible for instigating several new systems. Tôi có cái bằng về Business Management, về quản trị doanh nghiệp, và tôi có 10 năm kinh nghiệm làm việc trong cái ngành này. Tôi cũng gần đây đã học một cái khóa học về lãnh đạo nhóm. Trong thời gian của tôi ở đây, tôi đã chịu trách nhiệm để mà đưa vào những cái hệ thống mới. So basically here, he or she provide like what qualification you have and experience. Cái chỗ này cái người viết đó, đưa trình bày ra những kinh nghiệm mà mình có và những gì đã làm được. So he is partly saying why he or she would be a suitable candidate, right? Anh ta đang đưa ra, hoặc chị ta đang đưa ra một cái lý do tại sao cái người này là một cái ứng viên phù hợp. As you are aware, many of the operating systems we currently use are outdated and are inadequate for dealing with a large number of customers we now have. Như ông đã biết, nhiều cái hệ thống vận hành của chúng ta đang hiện tại sử dụng thì nó đã lỗi thời và nó không có đáp ứng đầy đủ để mà đương đầu với một cái lượng khách hàng lớn như thế mà chúng ta đang có. So this is the current problems that they're having, right? Nó đang nói về những vấn đề hiện tại. And then, if I were given the opportunity to manage this area, then I would plan to gradually update this system so that the office can run more smoothly. Nếu mà tôi được cho cái cơ hội để mà quản lý cái mảng này, thì tôi sẽ lên kế hoạch để mà từ từ nâng cấp cái hệ thống này để mà văn phòng có thể vận hành trơn tru hơn. So this is basically a promise. What he or she would do if he is considered for this job. Đây là những cái sự thay đổi mà cái bạn này hứa hẹn là bạn sẽ làm khi mà có được công việc mới này. Okay, so basically all the ideas were presented, cho nên tất cả mọi ý tưởng đều được đưa ra đó. I am an enthusiastic and energetic employee and I feel that I am well qualified for this role. Tôi là một cái nhân viên mà đầy năng lượng và rất là nhiệt huyết, và tôi cảm thấy rằng tôi có đủ tôi gọi là đủ sức đáng cho cái vai trò này. So this is like a reaffirmation. He or she reaffirms or reassure the employer that he or she is a suitable candidate for this job. Cái câu này là bạn xác định lại, củng cố lại cái ý tưởng là cái người này là một cái ứng viên phù hợp cho công việc này. I would be grateful if you could consider me for this position. Tôi sẽ rất là biết ơn nếu mà ông có thể cân nhắc tôi cho cái vị trí này. And then here he or she provides a thank you sentence. Đây là cái người này đưa ra một cái câu cảm ơn và cảm ơn trước. And then yours sincerely. He or she ends the letter with yours sincerely, because basically the employer and him or her, they are not very close, right? They have a work relationship. Do cái người mà thuê mướn và cái bạn đang viết lá thư này là mối quan hệ giữa người làm công và người tuyển dụng lao động, cho nên họ dùng yours sincerely, chân thành, chứ không có đi thâm hơn được. Basically, they cannot go any more passionate like love or with love, yours faithfully or something like that. You must use yours sincerely here. Các bạn phải dùng chữ chân thành ở đây, yours sincerely. Okay, to end the letter. Alright, so I think all the point was mentioned here. This is a very good example of a letter. Đây là một cái ví dụ rất tốt về một cái lá thư, viết thư. And the language used. This letter is writing to an employer, right? So you should write it in a semi-formal way. Cái lá thư này là lá thư viết cho cái người tuyển dụng lao động, cho nên là nó là một cái lá thư phải viết với cái ngôn ngữ mà gọi là bán trịnh trọng. Nó không quá trịnh trọng như viết cho người trong công quyền, trong chính quyền. It's not as formal as writing for a professor or for a governmental official.
So that's why it's semi-formal. Okay? Right. And you can see here, the tone of this letter is actually semi-formal as well. It's not extremely formal. It's not casual as well, but it's in the middle. Cái giọng điệu của cả cái lá thư này bạn thấy được, nó viết không hề quá trịnh trọng, nhưng mà nó cũng chẳng hề gọi là suồng sã mà gọi là cho người quá thân, cho nên nó ở giữa. You can see here, cái giọng điệu quan trọng nha. The tone and the register is actually important. Okay, now I move on to academic writing test 2. Okay, bây giờ mình qua cái phần mà writing học thuật test 2. Okay, there's a test tip here. Make sure that you address each of the points in the question. Các bạn phải đảm bảo rằng các bạn đụng tới, các bạn phải nhắc tới tất cả mỗi một cái điểm trong cái câu hỏi này, không được thiếu cái gì nha. Use your own words instead of copying words from the question paper. Đương nhiên là không được sao chép y chang những cái từ vựng hoặc là cái ý từ cái từ vựng từ cái câu hỏi nha. Phải dùng những từ của riêng các bạn. When you have finished, check your spelling and make sure you have written at least 250 words. Khi mà làm xong test 2, các bạn phải đảm bảo là mình coi lại có đủ thời gian coi lại, và phải kiểm tra lỗi chính tả, đảm bảo là mình viết ít nhất 250 từ nha. Viết thiếu, trừ điểm rất nghiêm trọng. If you do not write more than 250 words, your score would be quite low. Be careful with this one. Study the information in Unit 24 before you begin. Phải làm xong cái bài 24 trước khi mà các bạn bắt đầu viết. So, at this point, I think it's better to basically try to show you like what ideas to mention. Try to write the outline, okay? Ở cái điểm này thì mình nghĩ là có tốt nhất để giúp các bạn thì mình nên ngoài cái chuyện mà phân tích đề, phân tích cái bài mẫu, thì mình cũng nên là chỉ các bạn cách để mà đưa ra ý tưởng, đưa ra viết cái dàn bài như thế nào. Okay, you should spend about 40 minutes on this task. Nên dành 40 phút cho cái bài này. Present a written argument or case to an educated reader with no specialist knowledge of the following topic. Các bạn phải trình bày ra một cái cuộc tranh luận bằng đường viết ra. Đối với lại một cái người, đưa lên một cái người đọc mà được giáo dục đàng hoàng, nhưng mà người này lại không có kiến thức chuyên ngành nào cả về cái chủ đề sau đây. In today's job market, it is far more important to have practical skills than theoretical knowledge. In the future, job applicants may not need any formal qualifications. Ở cái thị trường lao động ngày nay, có được cái kỹ năng thực tế thì là nó quan trọng hơn rất nhiều so với lại cái kiến thức về lý thuyết. Trong tương lai, những ứng viên cho những công việc có thể không cần những cái gọi là bằng cấp mà trịnh trọng formal nào cả. Những bằng cấp nào cả. To what extent do you agree or disagree? Bạn đồng ý hay không đồng ý đến mức như thế nào? So basically, here when they say to what extent do you agree or disagree, you can surely totally agree, partly agree, be impartial, be in the middle, neutral, or partly disagree, or you can totally disagree. Khi mà người ta nói các bạn đồng ý không đồng ý đến mức như thế nào, thì các bạn hoàn toàn có thể hoàn toàn đồng ý, một nửa đồng ý nhiều hơn không đồng ý, hay là đứng ở giữa trung dung, neutral, không có theo phe nào cả, hoặc là các bạn không đồng ý nhiều hơn đồng ý, hoặc là hoàn toàn không đồng ý. Nó có thể có 5 trường hợp như vậy. Well, các bạn muốn theo phía hướng nào cũng được. So basically you can follow any way you want, okay? But here, in the sake of showing you like more ideas, I would write it in a more impartial way. Để mà cho các bạn thấy được nhiều cái mặt khía cạnh của cái vấn đề này, thì mình sẽ viết theo cái hướng trung lập, impartial. Alright, I need a what's that? Follow here. Turn it on. Right.
And I need this one on as well. Yes, this one, this way. And this way 20, okay. Okay, so what if you agree and what would happen if you disagree? Đó, chia hai cột ra, đồng ý và không đồng ý như thế nào. Okay, if you agree, it means that you think that people would totally just need practical skill. They do not need qualification at all. Nếu mà các bạn đồng ý thì tức là các bạn ủng hộ hoàn toàn, nó nghiêng về cái phía mà practical knowledge. Còn nếu mà các bạn không đồng ý, if you disagree, it means that you still need formal qualification. Okay. Now, so okay, first of all, if you agree, how would you agree to this idea now? Of course, every job works on a lot of experience, right? So a good amount of experience is vital for any job. So you can say a good amount of experience, it's essential for any profession. And of course, because it's essential for any profession, so therefore if you possess that experience, you are more likely to succeed in your field and to be chosen for any job, right? Và đương nhiên là có nhiều cái lượng kinh nghiệm như vậy thì là các bạn có thể dễ dàng thành công công việc và dễ dàng được chọn cho các vị trí đó hơn. So you can say therefore, vì thế, possessing necessary skills and therefore the applicants can be able to succeed easier or can be able to land a job or more likely to land a job, can be able to land a job, can be able to succeed or land a job easier. Let's just say that. Đó, các bạn thấy không, viết theo kiểu mà quan hệ nhân quả là cái này dẫn đến cái kia nè. So basically just write it in a cause and effect way. This A leads to B, okay? To see or land a job easier. Okay, so number 2. Why would you agree with practical knowledge? Cái luận điểm thứ hai, tại sao các bạn lại ủng hộ cho cái practical knowledge? Well, you can say that một cái người, các bạn có thể nói là một cái người mà thiếu kinh nghiệm trầm trọng nhưng mà có nhiều bằng cấp thì thực sự mà nói là nhiều nhà tuyển dụng họ vẫn phải, nhiều khi mà họ vẫn phải đào tạo lại, và làm như thế nó tốn tài nguyên của công ty, và như thế thì nó rất là nó giống như là nó counterproductive, nó không hiệu quả. So basically I was talking about like if the employers see someone with a very high qualification but with no experience, then they would have to retrain the employees anyway, and that would cost a company a lot of like resources, right? So that would be counterproductive. So someone with little work experience but a good degree would still need to undergo an intensive training
process by the hiring company. Một cái người mà với cái kinh nghiệm làm việc rất là ít ỏi nhưng mà có cái bằng cấp tốt sẽ vẫn cần phải trải qua một cái quá trình mà gọi là huấn luyện rất là huấn luyện rất là kỹ càng bởi cái công ty mà thuê mướn họ, by the hiring company. Therefore, it would be counterproductive for them. That would be counterproductive for them to hire such employees. Vì vậy nó sẽ phản tác dụng, nó sẽ không có hiệu quả đối với họ để mà thuê mướn những cái nhân viên như vậy, such employees. So this idea further enhance the fact that you are trying to agree, that you are trying to say that practical knowledge is more important. Cái luận điểm này nó làm củng cố thêm cho cái chuyện mà mình đồng ý rằng là phải có kinh nghiệm thực tế. Okay. And now that's good enough. So now you go to disagree. Bây giờ các bạn qua cái phần không đồng tình. So if you disagree, what if you say that we still need formal qualification? Why? Well, basically a formal education and qualifications provide you with like a lot of good knowledge. What to expect? The background knowledge behind any job, so that you can be able to understand deeply the root of the problems. So, of course, someone with that knowledge, in long term, they could succeed, and it's more stable for the job that way. Một cái người mà đương nhiên có cái bằng cấp á, thì là họ được trải qua một cái quá trình giáo dục lâu dài và họ có được một cái nhìn sâu sắc hơn về tận gốc rễ của nhiều vấn đề, và vì thế là có thể là lúc mà họ làm việc á, họ sẽ có một cái thành công mà nó ổn định, vững bền hơn là những người chỉ có kinh nghiệm thôi. Nó không có long term, nó không có lâu dài như nào nếu mà các bạn chỉ có mỗi kinh nghiệm thôi. Okay, so basically you can say that possessing a degree, a formal degree, let's just say a formal degree, sở hữu một cái bằng cấp mà đàng hoàng, a formal degree would enable a person to see or to have a better view on issues in the workplace. Sở hữu một cái bằng cấp gì đó nó có thể cho phép một người có một cái nhìn nhận tốt hơn về những vấn đề ở nơi làm việc. Issue in the workplace and the job itself, và chính trong cái công việc đó luôn, and the job itself does helping them to comprehend the issue, helping them to comprehend the problem and resolve it. And resolve it. Helping them comprehend the problems and resolve it. And it also helps to them to open new doors. Like, you know, if you understand the problem like radically, you can solve it like to the roots of a problem. Nếu các bạn hiểu cái vấn đề tận gốc rễ thì các bạn có thể giải quyết vấn đề tận gốc rễ được không? To comprehend the problem and resolve it at its roots cause. Ở cái vấn đề, ở cái nguyên do, gốc rễ của nó, at its root cause. So once again, you see, I'm writing in like a cause and effect
kind of sentence here. Mình đang viết theo cái dạng mà nhân quả, quan hệ nhân quả nè, cái này dẫn đến cái kia nè. Đó, các bạn thấy không? And resolve it at the root cause. And then second, cái luận điểm 2 của cái disagree. You still need formal qualification. Why? Well, I think I run out of idea here. Có thể nhiều khi là các bạn run out of idea, mình không có ý tưởng gì ở đây thì mình cứ một luận điểm như cái này và 2 luận điểm cái kia thôi. If you run out of ideas, you can just say, okay, I'll have 1 point for disagree and 2 points for agree. It's okay. But in the end, because of this, you have to say that you agree more. Okay? Đương nhiên là nếu các bạn cho một cái disagree và 2 cái agree, thì cái mở bài và cái kết bài các bạn phải ghi là tôi ủng hộ hơn, chứ không có được ghi là tôi disagree hơn nha. Make sense? Make sense, right? Right. So this is how I would write the points. You see, I'm trying to write in sentence form. If you do not know how to do this one, you can just write them like, bullet points. Nếu các bạn không biết cách viết thành câu như thế này, các bạn cứ việc chấm thành liệt kê ý ra thôi. Xong rồi thêm từ nối, xong rồi tìm cách biến nó thành câu chẳng hạn. Okay, but this is how I would do it. Nhưng đây là cái cách mà mình sẽ làm để viết cái dàn bài, okay? This is how I would write the outline, okay? Now, so next, I think it's better if we check the sample answer. Bây giờ chúng ta sẽ coi cái câu trả lời mẫu nó làm sao nào. Now look at the sample answer. Opening. This is opening. Đây là mở bài đó nè. Practical skills are very important and it could be argued that they are as important as academic qualifications when it comes to getting a job. Kỹ năng thực tế thì rất là quan trọng và nó có thể được tranh luận rằng chúng cũng quan trọng như là các cái giấy tờ bằng cấp mà học thuật khi mà nhắc đến chuyện có được công việc. So basically, they paraphrase or they rephrase, they rewrite this sentence in the question. Đó, các bạn thấy họ đang viết lại cái câu này trong cái đề bài này bằng cách dùng những từ khác. Nevertheless, it is unlikely that academic qualification will ever become necessary. Tuy nhiên, không có nó ít có khả năng rằng những cái bằng cấp mà trịnh trọng nó sẽ trở nên là nó sẽ có bao giờ nó trở nên không cần thiết. So they are using a double negative here, sử dụng phủ định kép nè. So it means that it is likely that academic qualification will ever become necessary, will always become necessary. Còn sử dụng phủ định kép ở đây, 2 cái dấu trừ thành dấu cộng. Tức là họ viết câu này là không có tiềm năng rằng những cái giấy tờ bằng cấp sẽ có bao giờ trở nên không cần thiết. Tức là sao? Nó vẫn sẽ cần thiết mà thôi. So it means that the paper qualifications will always be necessary anyway. Tức là người viết cái bài này họ vẫn ủng hộ cho cái chuyện bằng cấp. Tức là họ viết theo ý disagree á. So this writer of this essay, the writer of this essay is disagreeing to this question, and they are writing it in that way. Body 1. Mở đầu thân bài 1 nè. There are certain manual jobs such as cleaning and laboring where formal qualifications are less important. Có một số cái công việc chân tay, ví dụ như là dọn dẹp và lao động, mà cái bằng cấp formal thì nó không có kém quan trọng hơn. So this one is a good topic sentence that gives the idea about the whole paragraph. Đây là cái câu chủ đề của nguyên cái đoạn này. Employers in this industry are more likely to employ people with good working knowledge of the job and what it entails. Những người tuyển dụng ở những cái ngành công nghiệp này thì có tiềm năng là họ sẽ tuyển dụng những người mà có cái kiến thức làm việc tốt về cái công việc này và những gì nó đem đến. However, even in this job, it's important for people to have a minimum level of education, especially if they want to rise above the lowest working level.
Tuy nhiên dù gì ở những công việc này vẫn rất là quan trọng cho những người này phải có được một cái mức độ giáo dục tối thiểu, đặc biệt là nếu họ muốn mà vươn lên cao hơn khỏi cái mức mà lao động cao thấp nhất như thế này. How can a person without good writing and mathematical skills balance a budget or manage staff? Làm thế nào một người mà không có khả năng viết và kỹ năng toán học tốt có thể mà cân bằng chi tiêu, ngân sách hoặc là có thể quản lý nhân viên được? How can such a person make informed decisions about which products to use or safety issues in a workplace? Làm thế nào một người như thế có thể là một cái quyết định mà có cân nhắc, có được thông tin tốt về những sản phẩm nào được sử dụng hoặc là những vấn đề an toàn ở nơi làm việc. So basically, this paragraph, the first two sentences, it talks about like there are some jobs that does not require certification, right? But then the main point is that it is arguing whether that you still need those paper, you still need these certification. Hai câu đầu nó nói về cái chuyện số công việc không cần bằng cấp, nhưng mà một phần đông cái còn lại thì nó lại tranh luận là mình vẫn cần đấy. So basically this whole paragraph is disagreeing to the question. Cái paragraph 1, cái đoạn thân bài 1 của bạn là nó bất đồng ý kiến với cái câu hỏi này rồi. Nhưng mà nó không hoàn toàn bất đồng. It's not totally disagreeing, right? Partly, but mainly disagreeing. Nó không đồng tình là chủ yếu, nhưng mà nó không hoàn toàn đồng tình nha. Không hoàn toàn không đồng tình nha. Nó giống như kiểu 70-80% là không đồng tình thôi. So, second paragraph of the body, đoạn 2 thân bài này. Having said this, a student graduating from university with the highest level of qualifications but limited practical skills still has a great deal to learn. Với điều này đã được nói ra, một sinh viên tốt nghiệp từ một đại học với cái mức độ mà cao nhất về bằng cấp nhưng mà kỹ năng thực tế rất là giới hạn thì vẫn có rất nhiều thứ để học. None of us would expect or want a doctor without many years of practical experience and training to perform an essential operation. Không có ai cho chúng ta có thể mong đợi hoặc là muốn một cái người bác sĩ mà không có nhiều năm kinh nghiệm thực tế và huấn luyện để mà có thể thực hiện một cái ca mổ mà thiết yếu, một cái ca mổ mà rất quan trọng. Students from all disciplines need to understand that entering the job market without a degree in management, for example, does not automatically qualify them for a managerial role. Những sinh viên từ tất cả mọi ngành học cần phải hiểu rằng tham gia vào thị trường lao động với một cái bằng cấp về quản lý, ví dụ đi, thì không có ngay lập tức tự động là biến họ là có thể tham gia vào một cái vai trò quản lý liền đâu. So basically, this sentence, they say that people still need to learn a lot of practical skills, but the other ones, they emphasize the importance of a degree, right? And then this whole sentence talks about the importance of practical skills. Đó. Cái đoạn này có hai cái câu là nó nói về practical skill rồi và một câu là nó ủng hộ cái chuyện cái bằng cấp. Cho nên là cả cái ý này, cả một cái đoạn này là phần đông là nó nói về cái chuyện quan trọng của bằng cấp. So the whole paragraph here mainly they talk about the importance of a degree, right? So it's kind of contradicting a little bit to the first paragraph. Nó hơi đối nghịch với lại cái đoạn đầu của thân bài một chút xíu. But it's not totally like you are agreeing to the question either. Nó cũng giống như 70% là đồng tình với câu hỏi và 30% không đồng tình vậy đó. So, if I have to be fair here, the two body paragraphs, they are quite equal in terms of their ideas, right?
but they are basically operating all the possible aspect, like agree or disagree. Nó mổ xẻ ra cả hai đoạn thân bài, nó mổ xẻ ra tất cả những cái vấn đề của cả cái vụ đồng tình hay không đồng tình. So it's quite good. And then the ending. Các bạn coi phần kết bài nè, the conclusion. Clearly, education is important in teaching the theoretical side of any profession. Rõ ràng giáo dục là quan trọng trong chuyện dạy cái gọi là cái khía cạnh về lý thuyết của bất kỳ cái ngành nghề nào. This theoretical knowledge forms an important basis for practical skills which are also essential. Cái kiến thức mà về lý thuyết này cũng tạo ra được một cái nền tảng quan trọng cho những kỹ năng thực tế mà kỹ năng này cũng cần thiết, tối cần thiết. In truth, neither one nor the other is dispensable when it comes to getting a good job. Về thực tế, chẳng có cái này hay cái kia thì là bỏ đi được đâu khi mà nhắc đến chuyện có được một cái công việc tốt. So basically, this is a quite impartial writing way. I mean, this ending is quite neutral. They do not agree or disagree. They're just neutral. Cái kết bài này nó rất là trung lập luôn. Nó nói là cả hai cái đều quan trọng cả. Chẳng có nào mà bỏ đi được cả. Chẳng có cái nào bỏ đi được cả. Okay. Now, so basically... Oh, someone's calling me. Never mind. Okay, if I look at the opening again, nếu mình nhìn vào cái mở bài lần nữa, nó có nói là không có tiềm năng rằng những cái bằng cấp nó sẽ trở nên không cần thiết. Tức là nó cũng không hoàn toàn là ủng hộ, mà nó cũng chẳng hoàn toàn là phản đối cả. So basically, if the writer writes this sentence, it's unlikely that academic qualification will ever become unnecessary. It means that they are not very clear whether they agree or disagree, but it seems like they are writing it in a more impartial way or neutral way. Họ viết câu này tức là ý họ muốn viết theo kiểu trung lập. Okay, so this is exactly what I was doing with my outline here. Nó cũng giống y chang cách mà Johnny viết cái dạng bài này các bạn. Cũng viết theo kiểu trung lập. Thật sự viết kiểu trung lập á, thì cũng ổn thôi, kiểu gì cũng được tại vì nó đúng cái yêu cầu đề bài mà. Basically, if you write like this, it's okay because you are doing it according to what the question asks you. So it's fine. Miễn sao viết theo đúng yêu cầu đề là ổn thôi. Okay, I think that's it, and I would end the video here. Mình sẽ dừng video ở đây. Cảm ơn các bạn theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè của các bạn. Nhấn vào nút cái chuông kế bên cạnh cái chữ đăng ký kênh YouTube. Các bạn nhớ đăng ký kênh luôn nha. Và nhấn vào nút cái chuông kế bên cạnh chữ đăng ký kênh YouTube của mình để mà được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể theo dõi, follow Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you so much for watching. Please like this video, subscribe, like this video, share it with your friends. Subscribe to my YouTube channel and press on the bell button next to the subscribe button to get notified about my new uploads, okay? You can also follow my Facebook, but please do not add me on Facebook as friends, okay? See you in my next video. Bye-bye.